Okay, let's do biology today. Okay, so today we will go through the part about molecular genetics. Nay sẽ nói về cái chủ đề mà về di truyền phân tử, molecular genetics. We have the structures and replication of DNA. Nó về cấu trúc và sự nhân lên của DNA. And then the genetic code, later, protein synthesis later as well. Đó, cái phần bây giờ chúng ta sẽ nói về cấu trúc và sự nhân lên của DNA, mã di truyền, và sau đó là sản sinh proteins. So basically, first of all, let's start with chromosome, shall we? So you have DNA. Okay, what is the structure of DNA? Cấu trúc DNA bao gồm gì? Was it made of? Yes, double-stranded DNA. It's hai mặt. Và hai mặt nó như thế nào với nhau? Double-stranded. Song ngược chiều nha. It's anti-parallel to each other. Okay. What is the unit of DNA? Đơn vị của DNA là gì? Đơn vị chức năng nó là gì? Đơn vị chức năng của DNA là bao gồm 3 cái. The unit of DNA includes đường gì, phosphate gì, phosphate groups. Yes. What kind of sugar? No. Nhìn cái tên nó thôi. Deoxyribose sugar. Tức là cái đường ribose 5 carbon loại bỏ một oxy ra. It means the 5 carbon sugar that you remove one oxygen from here. Okay. Deoxyribose sugar. And then one of the 4 nitrogenous hoặc là nitric bases. It can be adenine, adenine, thymine. But thymine, what's the one? Good. What is good? Guanine or guanine? Let's say guanine. What's the last one? Cytosine. Okay, C. Alright, good. Okay, one of the 4. Now this is the unit DNA. Alright. What is the thing that hold the two strands together? Cái gì nó hold, nó giữ hai cái mạch đó lại với nhau? Two strands bind to each other. Với liên kết gì? Liên kết gì? Hydrogen bonds. Very good. Rất tốt. Hydrogen bonds. Okay. Now, A with T by 2 hydrogen bonds. Very good. And G with C by 3. Very good. Now, so when you have a lot of this DNA, they become something called chromosome. Okay? Khi mà nó xoắn lại với nhau, nó sẽ tạo thành một cái. So this is the DNA strand, okay?
But when they come together, you have something called chromosome. Khi mà cái DNA nó xoắn lại với nhau thì nó tạo thành một cái cấu trúc nữa là chromosome. Chromosome is the compact form of DNA. The compact form of DNA. Okay. Now, okay. So now we know the structure. We need to draw it as well, but we have already done it before. Chúng ta đã vẽ cấu trúc DNA trước đó rồi, những lớp học trước rồi. So now we need to talk about the replication DNA. Chúng ta cần nói về cái sự nhân đôi của DNA. Why do we need DNA replication? Tại sao lại cần phải có sự nhân đôi DNA? Why does a cell need that? Cần chuyển nó ra ngoài sao? Ok, nói chung á là tại sao phải nhân đôi DNA? Tại vì em muốn nhân tế bào lên thì tất cả mọi thứ phải nhân lên, thì DNA phải nhân lên thôi. So simply put, if the cell wants to replicate or doubles, then everything must be doubled, including DNA or chromosome if you want to. Now, đơn thuần là gì thôi? Okay, so first thing first, my question is, can you do DNA replication when it's in the chromosome form? Dưới dạng chromosome DNA có nhân đôi được không? Why? Tại vì khi mà nó xoắn lại thì các enzyme nó không có vô được. Because when it's compact like this, the enzyme that is responsible for DNA replication cannot work. Okay? Now, so in order to replicate, nhấn đầu nha. To replicate, DNA must be in the relaxed state. Nó phải ở cái trạng thái mà nó xõa ra. Relaxed state. Để cho các enzyme, các thứ nó chui vô được. So basically enzymes and all the other things will come. Now, first thing first. Transcription. Rồi bây giờ nói về sao mã đã. Transcription. Where does transcription happens? Where does transcription happens? Nơi nào nó diễn ra, ở nơi nào trong tế bào? In the cell, where does transcription happen? Chính xác. It's in the nucleus. Very good. Rất đúng. Đó, nhớ đó. Okay, happens in the nucleus. Okay. Và cái được tạo thành nó chính là messenger RNA. The thing that is made is called messenger RNA. So basically, chỉ có một mạch hay cả hai mạch. Sorry, lộn. I'm talking about something else now. Sorry, we're talking about DNA replication. It's different now. So DNA replication, of course, also happens in the nucleus. Nó cũng diễn ra ở nucleus luôn nha. Cái sao mã dịch mã với lại cái nhân đôi DNA là hai cái khác nhau, mấy cái khác nhau nha. DNA replication and transcription translation is something else. Now, so câu hỏi đặt ra đây là chỉ có một mạch hay là cả hai mạch đều dùng làm cái khuôn mẫu để mà sản xuất ra DNA?
Cả hai hay có một? Okay, both strands of the original DNA are used to form new DNA strands. Đó, cả hai cái strands, cả hai cái đoạn của cái DNA nguyên gốc để được sử dụng để tạo ra những đoạn DNA mới. Cả hai nha. You have to understand both of them, okay? Nào. So, bây giờ đầu tiên là tháo cái này ra. So of course, first thing first, when you have DNA, you must split the two strands. Bây giờ phải tách hai cái đoạn DNA ra đã. To split the two strands, you need một cái enzyme, nó chính là ligase. So basically, you need an enzyme. You need an enzyme called ligase. So ACE means enzyme. Lig means to stick. Cái enzyme này nó làm nhiệm vụ là vừa dán vừa cắt nha. So this enzyme does both function. It cut and it stick. So the enzyme to stick, but it also cut too. Nó cũng như là cắt nữa. You need ligase. Okay, now when the two strands are out, yep, khi mà hai cái đoạn nó out rồi, nó đã đi ra rồi. Then we have the two strands are both strands are replicated at the same time. Nó sẽ giống như vậy nè. Well, basically it's like so one strand is called leading strand. Một cái đoạn nó gọi là đoạn dẫn đầu, leading strand. Và một đoạn nó gọi là đoạn mà bị cắt đoạn, nhớ không? Xong mình dùng cái Okazaki vậy, nhớ không? Okay, and one is a lagging strand. Okay, leading strands. It will leading strand. It will alter. It will continuous. Sorry. It will continuously make new DNA. But lagging strands need ligase again. Nó cũng cần cái gì đó cắt dán cái đoạn Okazaki nó lại. You need something to cut. You need something to stick the fragments of a lagging strand with ligase to stick the fragment together. Okay. Now, so the new strand are made like this. Nhớ là nó làm theo hai kiểu, nó kiểu hai cái chiều ngược nhau đó. It's actually made in the opposite direction as well. Và luôn luôn là nó tạo ra từ cái chiều 5 phẩy đến 3 phẩy. It's always going from the 5 prime to the always from the 5 prime, cái phẩy này gọi là prime nha, the 5 prime to 3 prime direction. So let's say that
if this is going this way, if this is going this way, this is going this way. Okay, going this way, this one going this way. So the lagging strand, the fragments being created, it's called Okazaki fragments. Okay, this is how it is. Thì nó như vậy thôi. So basically, Okazaki fragments are made from the lagging strand, and it needs to be need ligase to stick them together. Okay. Nó còn cái enzyme gì nữa, nó tên là cái gì? DNA polymerase. We need also an enzyme to do this. The enzyme that will help making of the new strand. It's called DNA polymerase. DNA polymerase. There, DNA polymerase 1, 2, 3, but you don't need to know these numbers. Okay? Just say DNA polymerase. Không cần biết số mấy đâu. DNA polymerase facilitates or they make new strands of DNA. Nó xúc tiến hoặc nó tạo ra những cái mạch mới bên đây luôn. Okay. So when these fragments are stuck together, khi những cái miếng Okazaki fragment này nó dính lại với nhau, they will come together with this new strand, right? Nó sẽ đi, nếu mà cái miếng này được dính với nhau, nó sẽ đi kèm với lại cái đoạn mới này, và làm thế nào mà nó có thể xoắn lại? How can the new strand cord together? Cái gì dính lại? Yes. So basically, when the two new strands are formed, you need ligase once again, okay, to stick them together so they become new DNA. Once the two new strands are formed, ligase is needed to stick them together. Và cái DNA gốc nó cũng sẽ được stick together bởi cái ligase luôn. Of course, the original DNA strands would be stick together with ligase as well. Okay. So that is replication of DNA. Now, we have the genetic code protein synthesis. Khi mà qua cái phần genetic code protein synthesis, mình phải nói về cái transcription và translation sau mã dịch mã. Nó là quá trình khác hẳn hoàn toàn cái này luôn. So basically, when we talk about the genetic code and protein synthesis, we must talk about transcription and translation, which is different process compared to DNA replication. Okay, moment please.
do I keep the other part? Tại sao tôi lại giữ lại cái đoạn này? Well, because it's basically the same thing. However, in order to undergo transcription, DNA must be in a relaxed state as well. Để nó trải qua cái sao mã thì cái DNA nó cũng phải ở trong cái trạng thái relax nữa nha. Okay. So let's talk about transcription now. Transcription, sao mã. Cả hai đoạn hay chỉ có một đoạn DNA được sử dụng để sao mã? Are you sure? Sao mã 2 hay 1? Có một đoạn thôi nha. There only one strand of DNA that is used for transcription. Okay. Only one strand of DNA is used for transcription. Nó gọi là cái mạch khuôn mẫu á. Is template strand. It's called template. Khuôn mẫu. It's called a template. Okay. Now, so what is the where's the transcription happen? No, it's also in the nucleus. Nó cũng trong hạt nhân luôn em. Thì nó vậy nè, trong hạt nhân diễn ra transcription, sau đó tạo ra messenger RNA, mRNA. Rồi cái đoạn mRNA đó nó đi ra khỏi cái màng nhân. Nhớ không? Đó, xong rồi nó mới tìm đến đâu? Tìm đến đâu để tạo ra protein? Ribosome. Yes, to make protein, okay. So basically, what happened here is, inside the nucleus, the messenger RNA is formed. Messenger RNA is formed. And then the messenger RNA travels out of the nucleus. It goes to the ribosome so that protein synthesis can happen, để mà cái sự mà sản sinh tổng hợp protein phải diễn ra được. Okay. Alright, so what is the structure of messenger RNA? Cái cấu trúc messenger RNA như thế nào? Just one strand only. Nó có bằng điểm Anh là DNA không? It's not stable like DNA. Tại vì sao? Nó không có liên kết hydro để giữ nó. There's no hydrogen bonds, so not stable like DNA. Độ ngắn, độ dài. Length. Much smaller, much shorter than DNA. Nó gọi là messenger. Tại sao nó gọi là người đưa thư? Tại vì nó sẽ đưa cái thông tin di truyền từ cái DNA đi ra khỏi nucleus và để tạo protein, như người đưa thư rồi đó. So basically, the messenger RNA is called messenger because they bring
Because it brings genetic information to the outside of the nucleus, or you can say to the ribosome. Có thể nói là đến ribosome cũng được. To the ribosome to make polypeptide chains. Xong rồi sau đó nó là protein nha. Later is protein. Nó đem thông tin di truyền đến với lại cái ribosome để mà nó tạo ra những cái đoạn polypeptide chain. Thì sau đó cái đoạn đó nó mới xoắn lại với nhau lần nữa để tạo ra những cấu trúc protein. Okay, it brings genetic information to the ribosome to make polypeptide chains, and later it is proteins. Okay. Và nó khác biệt gì về cấu trúc so với lại DNA? What is the difference in the structure of messenger RNA to the DNA? Yes, what's the sugar? Cái đường. RNA, what does it stand for? Ribose. It is excuse me. I need that always. Maybe I brought too much, that's why. Mình biết quá nhiều nên mới cần nhiều biết. It's made of ribose sugar. Đường ribose nhé. Which is a 5 carbon sugar. Đó là cái đường nó 5 carbon nha. Made of ribose sugar. What else? Cái phosphate là y chang thôi nha. The phosphate is exactly the same, but the nitric bases. So instead of T, we have adenine. Instead of T, what do we have? Uracil. Instead of T, we have uracil, okay? And we have guanine, G, and we have cytosine, C. These are the nitric bases, okay? Now, sorry? Well, I'm going there now, okay? Okay, từ từ, nhiều quá không? Okay. Well, only the mRNA are the messenger, okay? Nó chỉ có cái mRNA nó làm nhiệm vụ messenger thôi. We also have other kind of RNA. It is called what's it called? Ribosomal RNA. And we have something called transfer. T là transfer RNA of tRNA. Ribosomal RNA is RNA. Okay? Of course, they have a structure of RNA, which means ribose sugar, these are the nitric bases it have, okay? And the phosphate group. Đương nhiên mấy cái này nó cũng có rất là RNA, tức là sao? Nó cũng được tạo thành từ ribose sugar, đường ribose, 4 cái bases này, A, U, G, C, the 4 bases, phosphate group. Yeah, okay, good. Thì cái ribosomal RNA đó là cái gì? Nó là một cái phần cấu trúc để tạo ra cái ribosome thôi. So basically, our ribosomal RNA is a
is an integral part of ribosome. Integral là gì? Một phần cấu trúc. So basically, it's a part that an integral part of ribosome. Okay. What about transfer RNA? Transfer RNA á, nó làm nhiệm vụ gì? Nó đem một cái nó đem một cái một cái acid amin, nó chứa một cái acid amin và nó sẽ hỗ trợ trong quá trình sao mã. Nó đi tới cái ribosome để nó hỗ trợ cho sao mã thôi. So transfer RNA bring an amino acid into, oh my god, I really need to refill these pens. Into, and suddenly the ink's good. Into ribosome. Bring an amino acid into ribosome. So translation, dịch mã, can happen or can occur. Có thể diễn ra. Okay. Now these are the three types of RNA. Okay. But let's talk about transcription now, shall we? Bây giờ transcription này nó sẽ cần một cái nó gọi là RNA polymerase các bạn nhớ không, làm gì? What is the enzyme that started this one? Is it I think RNA polymerase? Yeah, I think so. Okay, let's start with this one. Template. We have a template DNA here. Đây là cái đoạn mẫu nha. Okay, can you check what is the enzyme for transcription? Sorry? RNA polymerase, right? Good. My memory is not that bad. G, C, A, U, C. Let's just say that, okay? Let's just say this is a template. Hãy nói đây là cái khuôn mẫu đó đi. Okay. So new RNA will be formed by like this. Of course, they will follow the complementary rules. Cái RNA mới nó sẽ tạo thành đương nhiên theo quy tắc bổ sung rồi. Thì hồi nãy cái replication DNA nó cũng theo quy tắc bổ sung luôn. Of course, the DNA replication follows complementary rules. Complementary quy tắc bổ sung. Okay. And also, the new RNA is also formed using complementary rules. What does it mean? G will bond with. Sorry? Oh, sorry, my mistake. It's T. Good, you found it. Good. Tìm được lỗi sai của người khác chứng tỏ là you're learning. If you no, I mean you focus, and if you can find a mistake of others, you're good. I mean you're learning. Good. Now C. It will form G, and then this A will be with U, and T with A.
And this one. Very good. And then, and of course, it will also form from the 5' to 3', okay? Nó cũng được tạo thành theo cái hiệu hướng là 5 phẩy đến 3 phẩy luôn. Also 5' to 3' direction. Anyway, so when a new RNA is formed, what do you need? What enzyme you need? The enzyme need RNA polymerase. Need RNA polymerase to make a new RNA. Đơn thuần là vậy thôi. Chỉ cần RNA polymerase để nó tạo ra cái đoạn RNA mới. Ok. Và câu hỏi đặt ra ở đây là cái đoạn RNA mới nó có cần phải xoắn lại hay nó có cần phải làm gì đó để nó dán lại nhau không? The new RNA strand do not need to be coiled like this. They do not need to bind together like this because they are only one strand. Có một đoạn à. There's only one strand. They do not need like this, I think. Alright, now that is transcription. So after these things are formed, the DNA, the RNA will split, and then the RNA, this is called messenger RNA, will travels out to the ribosome, right? Nó sẽ đi tới cái ribosome. They bring genetic information to the ribosomes to make polypeptide G. Okay. Nó phải vượt qua được cái màng nhân nha. So basically, so there's a lot of things surrounding the nucleus. You remember what it's called, right? Cái thứ gì mà nó bao phủ cái màng nhân. Yes. Cái gì mà nó bao phủ cái màng nhân mà có chữ ER. Oh, okay, what is ER? Nội chất. Endoplasmic. Bộ máy. Reticulum. It's fine, okay? Quên là chuyện thường, it's okay. Don't worry, if you forget, it's fine. And, plasmic. Reticulum. Okay. So this is nucleus, okay? Màng nhân. Bây giờ nó chui ra. Okay, this one will escape. nó sẽ trốn thoát qua mấy cái lỗ ở trên cái màng nhân này. Escape through the nuclear pores. Những cái lỗ trên màng nhân. The messenger RNA basically escape through the nuclear pores. And then thì trong cái tế bào đương nhiên là RNA, cái ribosome có thể nằm ở đâu? Nó đậu lại trên cái ER này hoặc là nó tự do bên trong cái tế bào chất. So inside the cell, the ribosome can be on top of those ER, or it can be somewhere in the cytoplasm or cytosol. Tế bào chất này. Này tế bào chất. Cytosol, cytoplasm. Okay, now to make it easier for you, let's say that the ribosomes is outside, okay? Floating in the cytosol. Để làm mọi chuyện dễ dàng hơn, bây giờ mình cứ coi như là ribosome nó floating, nó treo lơ lửng ở trong cái cytosol này. Nào
So I will go there to the ribosome. Okay. Ribosome thì nó bao gồm hai cái subunit, cái lớn hơn cái nhỏ hơn. So basically at the ribosome there are two major, they are basically subunits. There's a bigger and a smaller subunit in the ribosome. Two subunits of ribosome. Thì đương nhiên một cái cục ribosome này nó sẽ bao gồm là những cái unit nhỏ hơn nó tạo thành nó. So basically the ribosome is made out of bigger and smaller subunits. One of them will be ribosomal RNA, okay? Một trong chúng sẽ được tạo thành bởi cái ribosomal RNA. Now, so when the messenger RNA arrives at the ribosome, khi mà nó tới cái đoạn ribosome này thì không phải là cứ thấy cái mã nào cũng đọc, mà nó phải có cái bắt đầu. So basically when the RNA arrives, how do the ribosome knows where or when to start transcribing? Translation, sorry, it's translation. How do the ribosome knows when or where to translate? Làm thế nào ribosome nó biết được là cái chỗ nào để mà nó có thể translate được tốt? Nó dựa vào cái đoạn mở đầu của cái messenger này. So basically the ribosome depends on the start sequence. A, U, G. Remember that one? Mm-hmm. So basically A, U, G is a start. It's a start codon. Nó gọi là codon. It's a start codon. And basically it reads the AUG, it will start the translation. Khi mà nó đọc được cái AUG này thì cái quá trình translation mới diễn ra được. So as long as you have AUG, then it starts, okay? So let's just say that AUG, say U, A, U, G, A. Nó sẽ có 3 cái stop lệnh, 3 cái stop codon. Can you check the stop codon? Stop codon. Stop, nó là stop codon. Sorry? No, stop codon. Mở đầu con cái à? Like the start codon there's only one, AUG. What is the stop? Check it out please. Nó là cái gì mà ba cái stop codon nó là cái gì mà phải nhớ là U gì á. Sorry? I remember it was like I think UAG, something like that. UGA, UAG, and another one. Nó là cái gì á? U gì á? UA. Okay, good. Okay.
Okay, so the ribosome recognizes the start codon on the messenger RNA and the stop codon on the messenger RNA as well. Nó phải nhận ra được cái đoạn start codon và đoạn stop codon. Start and stop. Of course, start codon will start the translation and stop codon will stop the translation. Cái ngừng, cái bắt đầu, cái ngừng thôi. Okay. So when you have AUG already, that's where the tRNA comes in. Khi mình bắt đầu có AUG, đó là lúc mà cái transfer RNA nó đi vô. Okay, so I'm just gonna erase this thing then. So, sorry? Ủa sao 2 lần em? It's dịch mã, sorry. This one is dịch mã, sorry. My mistake. See, I'm old now. See? Okay, so now you have không có gắn cái gì không? It's like this. Okay, so what I'm drawing here is that the tRNA, this is a tRNA. The tRNA brings an amino acid into ribosome. Cái đoạn tRNA này nó đem một cái amino acid vô tương xứng với lại cái đoạn này thôi. So they bring an amino acids according to complementary rules, so they fill in. So what do you have? So first thing, you will have U. This one we will have yeah. And then this one we have G, this one U. A. Sorry, it's a bit small. This one U. Cái đoạn này là stop luôn nha. It's like stop. I don't think it will translate anything. Now, so ba cái này ta gọi là một cái codon. So every of these three is called a codon, okay? And when you have the tRNA comes in, these are called anti-codon. Cái ngược lại thôi, anti-codon. This is a codon, this is an anti-codon or anti-codon. Sau khi cái tRNA này nó trả, nó đi đến tới này, xong rồi nó trả cho đúng những cái chữ cái này thì nó sẽ đi ra thôi. Nó giống như là nó chỉ là transfer, giống shipper đó. So basically transfer RNA after they arrives and they provide the needed letters, the needed amino acids. They will just disappear. Wait a moment, I think there's something wrong. Nó có cái gì sai, cái cảm cái gì sai á. I feel like something is wrong here, I think. So basically, I feel like something is wrong. It's because here AUG you should have methionine. Nó phải có amino acid là methionine mới đúng chứ.
methionine. There's something wrong. That's why I feel like something is wrong, right? Trust in your feelings. Okay, so AUG, you will have the amino acid methionine brought by the tRNA. Cái AUG mình sẽ được cái amino acid tên là methionine được đem tới bởi cái AUG. Được đem tới bởi cái tRNA. Well, CUA, there will be another amino acids, and this one you have another amino acids. There you go. Đó, nó cứ tạo thành cái amino acid như vậy. After the tRNA are brought the amino acid in place, it just go away. Because it's like shippers, bringing stuff to you and then they go away. Alright. Slowly you will get a chain of polypeptides. Từ từ mình sẽ có những cái đoạn polypeptide chain. Okay. Slowly you have polypeptide chain. And then what happened next? It's after the polypeptide chain goes out of the ribosome, it coils into the four structures of proteins. Sau khi mà cái đoạn polypeptide chain này nó đi ra khỏi cái ribosome, nó sẽ xoắn lại coil thành ra 4 cấu trúc, 4 bậc của cái protein. The four structures of the proteins. Now, that's about it. Protein synthesis. Genetic code. As I remember, they just read the messenger RNA, that's it. Mình nhớ là nó chỉ đọc cái đoạn messenger RNA thôi. I remember, just read the messenger RNA, that's it. It's not that hard like what people think. Nó không quá khó mà đừng phức tạp đến cái nỗi mà con người ta nghĩ đâu. I think just AUG here, methionine, and then something else. Nó dịch đến khi nào mà nó đụng cái stop codon thôi. Well, basically, cái stop thì nhớ hình như là cái stop cũng được dịch mã ra luôn nha. Tại vì cái stop nó cũng có cái tên của cái amino acid đó luôn. So there, basically the stop codon also has the name of the amino acids. So basically, when the ribosome encounter the stop codon, it will also translate that stop codon too. And we have the genetic code. So em không cần phải nhớ mấy code này đâu. I don't think you need to know the genetic code. You just have to know that AUG start and it will bring the methionine amino acid. Alright. Hồi trước mình có học là có hai amino acid mà nó có lưu huỳnh trong đó, đó là cái nào? Một cái là methionine, một cái là cis gì á, cysteine. Hai amino acid một cái lưu huỳnh mấy bài đầu tiên nhá, đó là cysteine với là methionine. Okay, there are only two amino acids that contain sulfur. That is methionine and cysteine. Okay, that's it. Hồi mình học cấu trúc của cái protein đó nha. When we learn about the structure of protein, we did this before. Now, okay. Eukaryotic chromosome structures. Cái phần tiếp theo là eukaryotic chromosome structure. Nó là cấu trúc chromosome của mấy con nhân chủng. And prokaryotic DNA, cấu trúc DNA của mấy con nhân sơ. So, what we're learning now is basically DNA chromosome structures of eukaryotic. Mấy cái mình học đây chính là cấu trúc DNA chromosome của mấy con nhân chủng nha. Mấy con nhân sơ thì sao?
đơn giản hơn nhiều luôn á. Prokaryotic DNA basically it's much simpler, shorter, and Đâu y chang thôi em. It's not the same. Even though prokaryotic DNA is smaller, simpler, it's not the same as eukaryotic DNA. Nó trải qua tiến hóa hàng triệu năm nó mới trở nên phức tạp hơn được. Và cái DNA của con eukaryotic ấy, nó có nhiều cái gene mà không cần tới trong quá trình tiến hóa. So after millions, trillions of years, billions of years of evolution, prokaryotic DNA becomes much more complex, and there are many genes that is unnecessary. Okay, nó có một cái là cái plasmid á. Nó là cái mà vi khuẩn nó phải xài để mà nó truyền cái vật chất di truyền cho những con vi khuẩn khác. There's something you need to know about prokaryotic DNA. That is, some of them has the plasmid structure, round shape, có hình mà tròn. Some of them is round shape. This is called plasmid DNA. Plasmid DNAs are typical in bacteria, which is prokaryotic. Cái plasmid DNA này nó typical, điển hình ở những con vi khuẩn bacteria, và vi khuẩn thì là prokaryotic. Nhưng sơ phải sơ nha, sơ là sơ khai á, chứ là sơ cứng. Sơ. Okay, all right. So this plasmid DNA helps bacteria to plasmid DNA helps bacteria to transfer genetic material to other bacteria. Nó giống như nó dạy mấy con vi khuẩn khác á, bằng cách mà nó chuyển một cái di truyền của nó qua những con khác, cho nên là vi khuẩn kháng thuốc. Nó dạy nhau cách kháng thuốc là có thiệt nha, nhờ cái này nè. So basically the bacteria, they can help other bacteria learn how to resist, chống lại, to resist antibiotics by they transfer that genetic material to other bacteria. Okay. My question is, does prokaryotic DNA coil or compact to become chromosomes? Cái DNA của con nhân sơ nó có xoắn lại để tạo thành chromosome như với con nhiễm chuẩn không? Think. Inside prokaryotic cells, does the DNA compact or relaxed? Trong cái con nhân sơ thì DNA nó gói lại hay là nó ở trạng thái cực kỳ relax? Nó không hề gói lại luôn á, nó như là cái tô mì udon rồi đó. Basically it's just like udon noodles, but the DNA just everywhere. Nó nằm bất kỳ chỗ nào luôn, nó không có sót lại. So basically it's in the prokaryotic structure, the DNA are relaxed. They don't form chromosome, okay? Nó không có tạo thành cái cấu trúc này đâu nha. And some bacteria has plasmid structure, which is a round shape.
Một số con động vi khuẩn nó có cái cấu trúc mà hình tròn tròn như vậy nè, plasmid. Okay, we have a part about genes and regulation of gene expressions. Phần tiếp theo nó có nói về gen và sự điều phối, điều hòa, biểu hiện gen đó. Well, I think this is hard. Mình nói về thường biến giống kiểu mà môi trường thay đổi thì là biểu hiện gen nó cũng thay đổi gì đó. So basically, when you talk about gene and regulation of gene expression, just make it simple, okay? If the body needs something, the cell will try to make it. And that is how gene expression happens. Lý do đó là cái mà cái gene expression nó diễn ra, cái sự biểu hiện về gen nó diễn ra. For example, if I go outside and it's sunny, there are a lot of sunlight. There's a lot of sunlight. After a while, my skin becomes darker. Why? Giờ tôi ra nắng, trời rất nắng. Sau một thời gian, da tôi trở nên rất là dark, rất là đen, rất là sậm màu. Không những chỉ đen nha, kỳ thị. Okay. I don't use the word black, okay? I use the word dark. Anyway, why does my skin become darker? Yes, because the sunlight forces my cell to produce the melanin pigment, which is a dark pigment. Bởi vì cái ánh sáng mặt trời nó làm cho cơ thể sản xuất ra cái sắc tố màu melanin màu đen. It forces the body to produce melanin pigments. So it makes my skin darker, okay? Like look at this one. Darker compared to my other parts, right? Tại cái chỗ này là cái chỗ nó hơi bị hở ra lúc lên bàn tay nhé. This part is a bit exposed when I wear the gloves, when I go on my bike. This part, of course, is covered. Anyway, the cell are asked to produce melanin pigment. In that case, trong trường hợp đó, tế bào được yêu cầu giờ tôi sản xuất ra melanin đi. So what happened? The gene or the DNA part that is responsible for making melanin is activated. Cái đoạn DNA hoặc là đoạn gene mà chịu trách nhiệm cho sản xuất ra cái melanin này nó bị kích hoạt. So what happened? Transcription happened and messenger RNA are made. Sao mà diễn ra? mRNA được tạo ra. And of course, it goes to the ribosome and then translation happens. Đi đến ribosome, dịch mã diễn ra. And then you have a new polypeptide chain that will form into the protein melanin. Và sau đó cái đoạn polypeptide chain này nó sẽ được tạo thành xoắn lại, tạo thành cấu trúc của một cái protein được đặt tên là melanin. Okay. That is gene expression. Okay. The other side of the story. Cái phần khác của câu chuyện. When I am inside this room, I don't go out much. So I'm very my skin is very light. I don't use the word white, okay? Okay. Không xài chữ trắng, mà phải xài chữ sáng màu. Okay. My skin is very light because there is no need to form the melanin pigment. Tại vì ở trong nhà riết làm gì cần phải tạo ra sắc tố đen làm gì, sắc tố màu đậm để làm gì? Okay. Okay. Cái melanin nó làm tác dụng gì em biết không? You know what's the why melanin is made? Công dụng của nó là gì? Nó bảo vệ da. Nó bảo vệ da khỏi cái tia tử ngoại và tác động tiêu cực của nó lên da.
So basically, melanin is made to protect the skin against UV radiation from the sun. That's why African people are very well protected from the sun compared to European. Okay. Mất câu Phạm Húy nên nói người da đen thì phải tránh hơn. Okay. Anyway, what time is it? We have 45 minutes left. Let's do some questions. Okay. Bữa trước là mình tới đâu ha? Okay, which question do we start? Do we stop last time? Remember? Nó nằm phần sinh đó. It's a biology part. Mendel, right? We start about Mendel. Nhưng mà thật sự cái phần mà mình vẫn tiếp tục thôi. Just continue that from the part about Mendel, I think. Okay, which question? 308, right? Okay, let's do question 308. Which of the following apply to Mendelian inheritance? Cái nào sau đây nó ứng dụng với cái di truyền của Mendel? One, it only applies to plants. Nó chỉ có ứng dụng với cây cối thôi. False, of course. It applies to everything. Nó ứng dụng với tất cả con động vật và thực vật luôn, trừ robot thôi. It applies to everything, animals and plants, except robots. Number 2, it treats different traits as either dominant or recessive. Nó đối xử hay là nó coi như là những cái tình trạng khác nhau, như là không trội thì lặng. Nó coi những tính trạng khác nhau, không trội thì nó cũng lặng thôi. It treats different traits as either dominant or recessive. Tức là có một cái trội, cái lặng. Ý là vậy á. Sorry? True, it's true. True. Number 3, heterozygous. So we have the term homozygous. Cái chữ homo này nghĩa là gì ta? What does homo mean? Homo sapien, homozygous, the same, y chang, the same, cùng á, đồng cái gì á, zygous, giao tử. Homozygous là là một cái A lớn hoặc là A nhỏ, nó gọi là gì? Đồng hợp, chính xác. So another one is hetero.
Heterozygous. Hetero means different, khác biệt. So what does heterozygous means? Dị hợp. Một cái đồng hợp, cái dị hợp. Đó, thầy chỉ phải tách cái từ đó ra em mới hiểu được. Tại có rất là nhiều từ được tạo thành mà nó cái thành phần nhỏ hơn. Try to learn by splitting the words into several parts like that. Okay, number 3. Heterozygotes have a 25% chance of expressing a recessive trait. Những cái con mà nó dị hợp á, nó có 20% cơ hội để mà nó thể hiện ra cái tình trạng lặng. Are you sure? Có chắc là mấy cái con dị hợp lúc nào nó cũng đúng không? Là có 25% cơ hội để nó thể hiện tình trạng lặng không? So it's not always true, right? Because you can have other kind of percentages as well, depending on whether it's X-linked or it's normal chromosome. Tùy vào là tính trạng đó nó là liên kết giới tính X hay là nó là nhiễm sắc thể thường. So I don't think 3 is correct. So what is the answer then? It's only 2. Chỉ có câu 2. Can you check B, is it? (308) B, right? Correct. Câu 3 đúng không? Câu 2 cái đúng rồi. Số 2 đúng rồi. Okay, question 309. Which of the following statements are correct? Những câu nào sau đây là đúng? A. Hormones are secreted. So the word secrete. To secrete, tiết ra. And the noun form is secretion. Tiết ra. Secrete. Nhớ cầm 2 nha, chứ không phải là secret đâu. Secret nhớ cầm đầu, còn secrete nhớ cầm 2. A secret and secret is different word. So secrete means it produce and it release. Produce and release. Sản sinh ra và thả nó ra, tức là tiết ra. Are you okay? A. Hormones are secreted into the bloodstream and act over long distances at specific target organs. Những hormones được tiết ra vào đường máu, the bloodstream, và nó đóng vai trò, nó vận hành ở những cái khoảng cách rất là xa, ở những cái cơ quan nhắm tới cụ thể nào đó. Tức là ví dụ như là hormone được tiết ra bởi ví dụ tuyến thượng thận chẳng hạn, nó phải lên tận đầu chẳng hạn, đánh vô não chẳng hạn. Tức là câu này đúng không? So it means like A means like if the hormone produced from, let's say, the kidney, it can go all the way to the blood, to the brain, for example. So is A correct? It's true, actually it's correct. Specific, but the question is it specific target organ or does it act on a lot of organs? Câu hỏi đây là liệu nó đánh vào những cơ quan cụ thể hay là nó chỉ đánh vào những cơ quan chung chung? Cái từ specific này là cái key á. The word specific here is the key. Không, đúng là hormone đi từ đường máu thì là theo lý thuyết là nó quánh vô tất cả mọi thứ luôn.
nhưng mà một số cơ quan thì nó quá nhiều hơn chẳng hạn. So basically, if it's hormone, it goes through the bloodstream. It can, of course, it goes to the bloodstream. It goes around the body, everywhere it acts. But some organs are targeted more than the others. Một số bào quang nó được đánh vào nhiều hơn những cơ quan khác thôi. So I don't know if it is correct or not. Okay, Could be wrong. the hormones are substances that almost always cause muscle to contract. Những hormones là những cái chất mà nó gần như luôn luôn, almost always, gần như luôn luôn gây ra cái sự mà cơ bắp nó co lại. It's wrong. Of course, it's wrong. See, hormones have no impact on the nervous or enteric system. So what does enteric? Entero means rô. Nhớ cái sản phẩm Enterogermina không? You remember that product Enterogermina, right? So entero means belong to the stomach, to the intestines. Không phải rô. Hormones have no impact on the nervous or enteric systems. Hormone không có tác động nào lên trên hệ thần kinh hoặc là hệ ruột ruột. False, of course. Đương nhiên câu sai là sai. D. Hormones are always derived from food and never synthesized. Hormone luôn luôn có nguồn gốc từ thức ăn và không bao giờ được tổng hợp ra. Never synthesized means it's never synthesized from the body, you know. Tức là không bao giờ được tổng hợp trong cơ thể. It's false, of course, because body also produce hormone too. Cơ thể người cũng tạo hormone mà. E. Hormones act rapidly to restore homeostasis. So, homeostasis. Stasis means giữ nguyên. Stasis means like you keep it the same, giữ nguyên. Homeo, môi trường bên trong. The environment inside of the body. The environment inside of the human body is homeo. So homeostasis nó gọi là giữ nguyên cái môi trường bên trong cơ thể, tức là cân bằng sinh lý của cơ thể. Cân bằng sinh hóa trong cơ thể. Là tế bào cũng được nha. It can be homeostasis of the cell or the body, okay? Now, E. Hormones act rapidly to restore homeostasis. Mấy cái hormones á, nó vận hành rất là nhanh chóng để nó hồi lại cái môi trường bên trong cơ thể. Tức là nó làm sao thì làm, nó giữ nguyên cái môi trường bên trong cơ thể nó y chang như cũ. Are you sure about that? Nó tùy nha, nó cũng tùy vào cái nhu cầu cơ thể cần cái gì, nhưng thực sự là homeostasis được giữ cũng có nhờ hormone đấy. Actually, hormones does act rapidly to restore homeostasis, yes. Like for example, You eat a lot. So insulin is produced from the pancreas. Okay? So it will make the blood glucose back to normal. Em ăn rất là nhiều thì đường huyết lên. If you eat a lot, your blood glucose increases. So your pancreas produce insulin. So make that glucose into fat. And your blood glucose drop to normal. That is to restore homeostasis. Đó là mình cho nó hồi lại cái môi trường bên trong đấy. So
I think he's correct. Can you check? 309. Second. Sorry. Very fast. Một cách rất nhanh chóng. Very fast. Right? Interesting. Okay. Specific target organ. But why is wrong? Let's check why is wrong. Okay. Tại vì nhiều khi nó tùy vào cái cách suy nghĩ, cách ra đề nữa nha. It depends on the way that the author think of the question, you know. A could be very right, true. But I don't think E is wrong either. Thầy cũng không nghĩ là câu E sai đâu. Rồi hiểu rồi, biết tại sao nè. Tại vì cái vụ mà hồi lại môi trường bên trong này thì là nó nhanh chóng được thực hiện bởi hệ thần kinh trung ương và nó tiết ra điện, chích điện các thứ rồi mà nó giống như điều khiển cơ thể rất là nhanh. Còn hormone nó bắn từ từ mà nó tốn thời gian nó mới tác dụng. I understand what I mean now. Because basically, if you want to restore homeostasis very quickly, like in seconds, that's what the central nervous system do. Central nervous system do. CNS. But hormone, it takes a few minutes, or sometimes it takes an hour or something like that to act. It takes time, okay? So that's why A is correct. Question 310. Like a moon. With regard to neuronal signaling in the body, oh well, it's getting more complicated now, isn't it? Nhưng mà cái câu 312 nó lại quay lại bacterial cell wall mới kỳ ấy. It's very weird, I think. So I think the question, the topic is a bit mixed. Anh nghĩ là mấy câu này, mấy cái chủ đề nó hơi bị mix ạ. Sorry? Yeah, but we can do 310 now, I think. With regard to neuronal signaling, sự dẫn truyền tín hiệu, sự dẫn truyền tín hiệu trong neuron thần kinh. So in neuronal signaling to the body, which following is true. Liên quan đến dẫn truyền tín hiệu neuron trong cơ thể, cái nào sẽ là đúng? One, neuronal transmission can be used by both electrical and chemical stimulation. Sự dẫn truyền thần kinh, sự dẫn truyền neuron có thể được gây ra bởi cả sự mà kích thích về hóa học và về điện. Thực sự cái này đúng nha. You know it, right? Em học về cấu trúc axon và cái gì mà dẫn truyền thần kinh rồi đấy. So basically this is true. Because if you talk about it, if this is the axon of a neuron, cái trục của cái neuron, it is axon of a neuron, and you have two neurons, and basically they can transfer a lot of chemicals. It's called neurotransmitter, chất dẫn truyền thần kinh.
These are chemicals, so called neurotransmitter. Between the different neurons, you have neurotransmitter. That's how signal can get there. However, surrounding the axons, you have myelin sheath. Myelin sheath. Màng bọc myelin. Surrounding axon, you have myelin sheaths. So electric can jump, nhảy cóc nha. Dẫn truyền thần kinh bằng cách nhảy cóc qua mấy cái màng myelin bao xung quanh axon. So basically, there are myelin sheaths surrounding the axon. So electrical signal can just jump. But when it gets to the end of the axon, you need neurotransmitters to transmit the signal. Khi đến cuối của cái đoạn axon thì mình lại cần là những chất dẫn truyền thần kinh để mà nó chuyển đến một cái axon khác. Okay. Now, so what does it mean? Number one is true, nó là đúng. Number two, synapses. Cái này nó gọi là cái synapse. This thing is called a synapse, okay? Cái đóng này nó gọi là cái synapse này. This is a synapse, okay? Synapses ultimately mean finally. Tối thượng chiều cuối OT. Nếu bạn chơi game sẽ biết OT là chiều tối thượng, chiều cuối. Ultimately means like finally. Okay, synapses ultimately result in the production of an electrical current for signal transduction. So, signal transduction. Sự dẫn truyền thần kinh thôi, sự dẫn truyền tín hiệu thôi. Okay. Number two, những cái synapse này cuối cùng thì nó dẫn tới cái sự tạo thành của một cái dòng điện để cho sự dẫn truyền tín hiệu. Những cái synapse này cuối cùng nó dẫn đến sự tạo thành của một cái dòng điện để cho sự dẫn truyền thần kinh, dẫn tín hiệu. Okay, this is chemicals, okay? Nhưng mà thật sự là câu này nó cũng phải tạo ra được cái dòng điện để mình đi tiếp, đúng không anh? Tại vì điện nó đi qua đây, đến đây chỉ là hóa nè, thì nó cũng phải tạo ra dòng điện tiếp, mới đi tiếp. So basically, here we did number one already. Number one is correct. So here, electrical signal travel here. You need chemicals, but after that, you need an electrical signal so that it continue to go in another axis. Mình vẫn cần điện tiếp tục để tạo cái này để điện tới này, xong rồi hóa thì phải tạo ra điện tiếp để mà đi tiếp chứ. So synapses ultimately result in the production of an electrical current for signal transduction. It's correct. Nói chung là sau này học cái đó mình sẽ quay lại cái này mình sẽ hiểu. Number three, all synapses in humans are electrical and unidirectional. What is uno? Uno, duo, tria, tetra, penta. Rồi mới đó. Uno là một, duo hoặc là ti, hai, tria, ba, tetra, penta. Những cách đọc là số khác thôi. Okay, all synapses in humans are electrical and unidirectional. Tất cả mọi synapse ở con người nó đều là mang tính điện
và chỉ có tính một chiều mà thôi, tức là nó chỉ có đi một chiều mà nó không đi ngược lại được. Chính xác luôn á, nó đi một chiều mà. It's only going one way. It's actually going one way, yes. But is it electrical? Nó có mang tính điện không? Có phải tất cả, mấy cái câu tất cả thì không đúng đâu. Look at the question that has all, you know. Are all synapses in human electrical and unidirectional? Có phải mọi cái synapse ở con người đều là điện và mang tính là một chiều không? Không chắc nha. Tại vì có một số synapse nó, bây giờ ví dụ như cơ bắp đi, thì cái thần kinh đó nó phải chích điện như cơ bắp, nhưng mà giữa những cái thần kinh với nhau thì nó lại là hóa, nó lại có cái cấu trúc được phải dùng giống như thần kinh như thế này. Remember that basically when you have muscles, okay, the nerves that feed the muscle, cái cơ bắp, cái dây thần kinh nó feed, nó giống như là nó dẫn truyền cho cái muscle. The nerve that feed the muscle must be electrical, you know. But between the nerves, between the neurons, it's chemical. So not all synapses in human are electrical. So number 3 is wrong, even though unidirectional is good. Mặc dù là một chiều là đúng, nhưng mà cái electrical là không đúng. So what's the question? What's the answer? Okay, check please. Phải câu D không? D, right? Correct. Okay, question 311. What is the primary reason why pH is controlled so tightly in humans? Cái lý do chấm và lý do chính. Primary reason means the main reason. Lý do chính tại sao pH, độ pH được kiểm soát rất là chặt chẽ trong con người. Em nghĩ là sao? Tại sao trong cơ thể người nó điều khiển độ pH, tức là axit và bazơ rất là kỹ? Yes, nó cân bằng. Yes, pH is part of homeostasis. Okay, một phần của homeostasis là cái pH. So pH thì bằng minus logarithm of the concentration of H plus trừ gốc của nồng độ H cộng. Anyway, you need to know that the blood pH is about 7.35 to 7.45. Đó, cái máu của mình á, độ pH thì khoảng 735 đến 745, tức là nó hơi kiềm một tí. It's a little bit alkaline. It's a bit alkaline. Kiềm, nó hơi bị kiềm tính. It's a bit alkaline. Now, imagine if the pH drops below 735, the blood will become acidic. Nếu mà cái độ pH mà nó lên dưới 735, máu trở nên axit hóa thì chuyện xảy ra. What would happen to the organs? Điều gì sẽ diễn ra với những cái bào cơ quan trong cơ thể nếu mà nó axit quá như vậy? Nó sẽ bị phỏng, nó sẽ bị ăn mòn, nó sẽ bị chết. If the pH is acidic in the blood, you will start to have diseases and things like that. The blood, the organs will get destroyed, will be damaged. Những bào quan, những cơ quan nó sẽ bị damaged, bị thiệt hại. If the blood pH is more than 745,
the blood will become too alkaline. Máu quá kiềm cũng chết. Tại vì kiềm quá nó sẽ gây ra canxi hóa, gây ra bị giống như là tắc nghẽn động mạch, tắc nghẽn thứ này thứ kia, tại vì canxi mà đóng cái lại. Basically, if the blood is too alkaline, it could be bad because it can cause calcification. Calcification, sự canxi hóa, and could be very bad for the body. So that's why blood pH must be very tightly controlled in this range, okay? Máu pH nó phải được kiểm soát rất là cẩn thận trong cái vùng đó thôi. Giờ nói ví dụ như em uống Coca-Cola đi, pH của Coca-Cola là 4.5, cái coi là 4.5 đi, thì trong cơ thể nó luôn có những cái hệ mà gọi là đệm, dung dịch đệm á, để nó ăn bớt cái axit đó ra, để cho cuối cùng máu em nó vẫn giữ trong khoảng này. So basically, when you drink Coca-Cola, the pH is about 4.5. However, the blood pH is not affected because the body has the buffer system, hệ thống đệm. Nó gọi là dung dịch đệm vào á. It's like buffer system. It's a system that ensure the blood pH is in this range. Cái hệ thống đệm nó đảm bảo làm sao mà pH trong máu nó trong cái khoảng này. Okay. Uống nhiều quá nó sẽ vượt qua được cái buffer này nha, và lúc đó máu sẽ bị axit hóa. Of course, there is a limit. Đương nhiên có giới hạn rồi. There's a limit to the buffer system. If you drink too many of Coke, too much Coke, you can actually die. Nhớ là Coke nhiều nó làm gì? Để mà lau chùi nhà vệ sinh được này. Nó có tính axit. Actually, Coke you can use it to clean the toilet with. Yeah. Okay, let's look at question 311 now. What is the primary reason why pH is controlled so tightly in humans? Lý do chính tại sao độ pH được kiểm soát quá chặt chẽ trong con người là gì? A. To allow rapid protein synthesis, để mà cho phép sự tổng hợp protein nhanh chóng. Không liên quan. It's not irrelevant, right? So B. To allow for effective digestion throughout the GI tract. What is GI tract? G is gastro, I is intestinal. GI tract, gastrointestinal. Gastro means stomach. Intestine means gut. Một cái là bao tử, cái ruột. Một cái là bao tử, cái ruột. Gastrointestinal tract là đường ruột. Đường, nói chung đường tiêu hóa đó. Gastrointestinal tract is from the mouth to the anus. Từ cái miệng đến cái hậu môn nó gọi là gastrointestinal tract. From mouth to anus. GI tract. Từ cái miệng đến cái hậu môn nó là cái GI tract này. B. To allow for effective digestion throughout the GI tract. Để mà cho phép sự tiêu hóa hiệu quả xuyên suốt cái đường tiêu hóa. It's not related, right? Không liên quan. Well, it's not related. Even though we need pH of 1 to 2 in the stomach for digestion, but when you reach the small intestine, the pH is 11. Mặc dù là mình cần pH 1 đến 2 ở trong dạ dày để mà tiêu hóa, nhưng khi đi vào ruột non, độ pH nó lên 11 lần đó.
it's not controlled tightly in the GI tract. But what does it mean here? They mean blood pH. Cái câu này nó nói lý do chính tại sao pH bị kiểm soát quá chặt chẽ, nó nói đến độ pH trong máu chứ không phải là GI tract. They talk about pH in the blood, not in the GI tract, right? So B is wrong. C. To ensure ions can function properly in neural signaling. Để đảm bảo những ion nó có thể vận hành một cách đàng hoàng, một cách bình thường trong cái chuỗi dẫn truyền neuron. Không liên quan. Actually, it's not that related. D. To prevent changes in electrical charge in polypeptide chain. Để mà nó tránh những sự thay đổi về điện tích ở những cái chuỗi polypeptide. It's one of the reasons, yeah. Nó là một trong lý do. Because you know polypeptide chain, quaternary structure, cấu trúc bậc 4 của cái protein, nó là những cái điện tích của mấy cái đoạn á. Thì nếu pH thay đổi, nó sẽ thay đổi cái điện tích đó và có thể gây biến tính enzyme này, biến tính đủ thứ hết á, thì sẽ hại cơ thể. Of course, true. Because polypeptide chain, we talk about protein now. Quaternary structure of protein, it's controlled, it's basically stabilized by the electrical charge. So if pH is not controlled, the protein, which is enzymes and other things, can not function well, and it harms the body. So I think D is correct. Okay, E. To prevent changes in core body temperature. Để tránh những sự thay đổi về nhiệt độ cơ thể ở cái vùng core, là cái vùng mà vùng ngực nè, vùng bụng nè, nó là cái core này. So basically core body temperature. Core is the thorax and my stomach. So chest and stomach is the core. Vùng bụng và vùng ngực đó chính là cái core đó. Để tránh cái sự thay đổi về nhiệt độ cơ thể ở vùng ngực và vùng bụng. What do you think? It's not, because core body temperature is controlled by the hypothalamus in the brain. Cái nhiệt độ cơ thể nó bị ảnh hưởng bởi cái tuyến mà dưới đồi á, cái tuyến nằm hypothalamus ngay giữa, ngay đỉnh đầu đó, ngay trong đầu đó. Okay. So what is the answer? Okay, check please. D. Correct. It's hard. Okay, it's hard. Okay. Question 312. Which of the following statements are correct regarding bacteria cell walls? Cái nào sau đây là đúng liên quan đến cái cell wall của con vi khuẩn? One, it confers bacterial protection against external environmental stimuli. Nó làm cho cái con vi khuẩn có sự phòng vệ, bảo vệ chống lại những cái tác nhân hay là những cái kích thích từ môi trường bên ngoài. It's true. Number one is true. It helps bacteria to protect themselves against external environmental stimuli. True. Number two, it is an evolutionary remnant. You know what remnant is, right? Remain. The verb is to remain. The noun is remnant. Còn lại, sót lại. Thì remnant là những gì còn sót lại. It's an evolutionary remnant and now has little functional significance. Significance means importance.
Nhớ không? In most bacteria. Nó là một cái còn lại trong tiến hóa và bây giờ nó có ít sự quan trọng về chức năng lắm ở phần đông các vi khuẩn. Đương nhiên nó quan trọng rồi. Of course it's still important, right? It protects. So number 2 is wrong. Number 3, it is made up primarily of glucose and bacteria. Bức tường tế bào được tạo ra phần đông là từ đường glucose ở trong vi khuẩn. No, it's not true. What is it made of? Nó được tạo thành từ gì? Peptidoglycans and all things like that. Peptidoglycans, something like that. Okay, in plant cells, it's cellulose. Okay, in animals, bacterial cells, it's peptidoglycan, which is peptide and glucose. Đường và protein, peptidoglycans, I think. Okay, so number 3 is wrong, number 2 is wrong, answer is A. Check please. A, very good. Question 313. 313. Which of the following statements are correct regarding mitosis? Những cái nào sau đây là đúng liên quan đến nguyên phân mitosis? 1. Is important in sexual reproduction. Nó quan trọng trong sự sinh sản hữu tính. Mitosis, nguyên phân. Nó quan trọng trong sinh sản hữu tính không? Tức là có gia đình với cái. No, it's meiosis actually. Chính cái giảm phân nó mới quan trọng trong cái sexual reproduction. So number 1, it's wrong. Number 2, a single round of mitosis results in the formation of two genetically distinct. Distinct mean they are different, right? Genetically distinct daughter cells. Một cái vòng giảm phân đơn lẻ nó dẫn tới sự tạo thành của hai cái tế bào con mà nó khác nhau về mặt di truyền. Có khác nhau về mặt di truyền không? The two daughter cells after mitosis, they are exactly the same. So number 2 is wrong. Number 3. Mitosis is vital for tissue growth as it is the basis for cell multiplication. Giảm phân là tối cần thiết cho cái sự sinh trưởng của mô, bởi vì nó là cái cơ bản của chuyện nhân đôi tế bào. True. Very good. So the answer is only 3C. Correct. Question 314. Which of the following is the best definition of a mutation? This is the last one, okay? Which of the following is the best definition of a mutation? Mutation. I really need new pens, I think. Okay, what's a mutation? Sự đột biến. Cái nào sau đây là định nghĩa tốt nhất của một cái đột biến này? A mutation is a permanent change in DNA. Một đột biến là một cái sự thay đổi vĩnh cửu ở trong DNA. Vĩnh viễn không? Hay chỉ là tạm thời thôi? Is it permanent or is it temporary?
nó không quay lại như cũ nữa. Permanent means like it does not revert back to the original one. It's true, it's true. But you have to find the best definition. Phải tìm ra được cái định nghĩa tốt nhất về đột biến. B. A mutation is a permanent change in DNA that is harmful to an organism. Một cái đột biến, nó là một sự thay đổi vĩnh cửu, vĩnh viễn về DNA mà gây hại đối với một cái cá thể. Gây hại không? Tùy nha, có thể hại hoặc lợi. It depends. It can be good or bad. So B is not good. C. A mutation is a permanent change in the structure of intracellular organelles caused by changes in DNA or RNA. Một đột biến là một sự thay đổi vĩnh viễn trong cấu trúc của những cái bào quang bên trong tế bào bị gây ra bởi những thay đổi về DNA hoặc RNA. Có thay đổi vĩnh viễn về cấu trúc bào quang không? Hay nó chỉ thay đổi về cái đoạn DNA RNA thôi? It only affects DNA RNA, but it doesn't change how organelles looks, right, or structure. So C is wrong. D. A mutation is a permanent change in chromosomal structure caused by DNA or RNA changes. Một đột biến là một sự thay đổi vĩnh viễn về cái cấu trúc chromosome bị gây ra bởi những sự thay đổi về DNA RNA. Does it change how chromosome look? Nó không thay đổi cái hình dạng chromosome đâu. It doesn't change the chromosome, how the chromosome look. Sometimes it does. Ví dụ cái bệnh gì mà có 3X, there's some cases it does change in chromosome structure, but this is not the best definition, right? E. A mutation is a cancer-causing change in DNA or RNA. Một đột biến là một sự thay đổi gây ra ung thư trong DNA RNA. Tùy, it depends. Sometimes it doesn't cause disease. So which one is the best definition then? It's A. After all, it's A. Can you check, please? It's A. Very good. It's A permanent change DNA. It's for sure, right? Chắc chắn là thay đổi mà vĩnh cửu DNA này. DNA này. Alright, that's it. Okay, I'll see you in my next videos, okay? Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.